Có bao giờ bạn tự hỏi vì sao có người lúc khó khăn thì hứa hẹn đủ điều, nhưng khi bạn sa cơ lỡ bước lại chẳng thấy đâu? Vì sao có những lời nói ngọt ngào như mật nhưng bên trong lại ẩn chứa dao găm? Vì sao có người lúc nào cũng tỏ ra tốt bụng nhưng khi có cơ hội lại sẵn sàng lợi dụng bạn? Cuộc đời giống như một ván cờ, không phải ai đứng trước mặt cũng là đồng minh, và không phải ai mỉm cười với bạn cũng thực lòng yêu quý bạn. Kẻ lạ có thể hại bạn một lần, nhưng chính người thân cận lại có thể khiến bạn tổn thương sâu sắc nhất. Người thông minh không phải là kẻ luôn nghi ngờ tất cả, mà là người biết nhìn sâu vào bản chất, thấu suốt lòng người. Không phải để phán xét, không phải để hận thù, mà để tránh đặt lòng tin sai chỗ, để giữ cho tâm mình thanh thản, và để không phải chịu những đau khổ không đáng có. Trong cuộc đời này, nhìn thấu không có nghĩa là vạch trần, biết nhưng không nói, hiểu nhưng không trách, chỉ lặng lẽ điều chỉnh lòng mình, giữ một khoảng cách vừa đủ để không bị cuốn vào thị phi, để sống một đời an nhiên. Hôm nay, cổ nhân xưa sẽ cùng bạn khám phá 10 cách giúp nhìn thấu lòng người và sự đời. Những bài học từ ngàn năm trước nhưng vẫn còn nguyên giá trị trong thế gian đầy biến động này. Lắng nghe, cảm nhận và áp dụng một cách khéo léo. Bởi vì hiểu người khác cũng chính là một cách để bảo vệ chính mình. Một lời nói có thể giả, hành động không biết nói dối. Ngôn từ là thứ dễ dàng tạo ra nhất. Một lời hứa có thể được thốt ra trong chớp mắt. Một câu nói hay có thể khiến lòng người rung động. Nhưng lời nói có thể giả, hành động thì không. Một người có thể nói yêu thương bạn tha thiết, nhưng liệu họ có ở cạnh bạn lúc khó khăn? Một người có thể hứa sẽ không bao giờ rời xa, nhưng khi giông bão ập đến, liệu họ có nắm chặt tay bạn hay không? Lời nói suy cho cùng chỉ là hơi thở thoảng qua. Nó có thể là thật, nhưng cũng có thể là những cánh hoa bay trong gió, đẹp nhưng dễ tan biến. Chỉ có hành động mới là thứ phản ánh con người thật. Người đáng tin không phải là người nói nhiều, mà là người làm nhiều. Một người không cần phải hứa, nhưng khi bạn cần, họ có mặt. Một người không cần phải nói tôi sẽ giúp đỡ, nhưng khi bạn khổ đau, họ giang tay đỡ lấy bạn. Đời người, ai cũng từng gặp những kẻ nói rất hay, nhưng làm thì chẳng ra gì. Họ hứa hẹn đủ điều, vẽ ra tương lai rực rỡ, nhưng rốt cuộc chẳng bao giờ thực hiện. Ngược lại, có những người trầm lặng, ít nói, nhưng từng việc họ làm lại chứa đựng cả tấm lòng chân thành. Người ta vẫn nói mật ngọt chết ruồi. Những lời hoa mỹ có thể khiến người ta say đắm, nhưng cũng có thể là con dao hai lưỡi, khiến bạn rơi vào ảo vọng. Thế giới này không thiếu những kẻ giỏi hứa hẹn, nhưng lại rất ít người biết giữ lời. Người đáng tin không phải là người nói nhiều, mà là người lặng lẽ làm dù chẳng ai biết đến. Giống như dòng nước chảy lặng lẽ nhưng bền bỉ. Một con suối nhỏ không bao giờ lên tiếng khoe khoang rằng nó sẽ tưới mát cánh đồng, nhưng ngày ngày nó vẫn chảy nuôi dưỡng sự sống. Một cơn mưa không bao giờ hứa hẹn sẽ làm đất đai tươi tốt, nhưng khi rơi xuống, nó khiến cây cối hồi sinh. Còn gió thì sao? Nó có thể nói rằng tôi sẽ ở lại, nhưng rồi chỉ một khoảnh khắc sau, nó đã thổi về phương trời khác. Cuộc đời cũng vậy. Đừng chỉ nghe lời nói, hãy nhìn vào hành động. Người thực sự yêu bạn không phải là người suốt ngày nói anh yêu em, mà là người nhớ rõ bạn thích uống trà gì, lạnh thì kéo chăn cho bạn, khi bạn mệt sẽ lặng lẽ ở bên. Người thực sự đáng tin không phải là người thề thốt sẽ không bao giờ rời bỏ bạn, mà là người dù không nói gì, nhưng lúc bạn cần, họ vẫn đứng đó. Học cách quan sát và cảm nhận thay vì chỉ lắng nghe. Chúng ta dễ bị cuốn theo những lời nói hay. Một người đến với bạn tặng bạn những câu ngọt ngào, bạn sẽ cảm động. Một người vẽ ra những điều tươi đẹp, bạn sẽ dễ dàng tin. Nhưng bạn có bao giờ tự hỏi họ đã thực sự làm được gì chưa? Khi ai đó nói với bạn rằng họ tốt, đừng vội tin. Hãy nhìn xem họ đối xử thế nào với người khác. Khi ai đó hứa rằng họ sẽ ở bên bạn mãi mãi, đừng vội xúc động. Hãy để thời gian trả lời. Bởi vì lời nói có thể giả, nhưng hành động không biết nói dối. 2. Khi khó khăn, ai thật lòng sẽ tự khắc xuất hiện. Lúc vui vẻ, ai cũng có thể ở bên ta. Khi thành công, xung quanh đầy ắp những lời chúc tụng, những cái bắt tay, những nụ cười thân thiện. Nhưng thử một lần sa cơ, thử một lần vấp ngã,
mà xem. Bạn sẽ biết ai thật lòng với mình. Đời người giống như một bữa tiệc. Khi bàn ăn đầy ắp cao lương mỹ vị, ai cũng muốn góp mặt. Nhưng khi tiệc tàn rượu cạn, ai còn ở lại mới là người đáng trân quý. Những người thật lòng không cần gọi, họ sẽ tự đến. Có những người khi bạn gặp khó khăn, họ sẽ lặng lẽ rời đi. Không một lời từ biệt, không một lời hỏi han. Họ từng cười với bạn, từng vỗ vai bạn thân thiết. Nhưng khi bạn sa cơ, họ coi như không quen biết. Nhưng cũng có những người chẳng cần bạn nói một lời nào, họ vẫn xuất hiện. Không phải để trách móc, không phải để hỏi han dài dòng, mà là để giúp bạn đứng lên. Họ có thể là một người bạn cũ, lâu ngày không gặp, nhưng khi thấy bạn gặp chuyện, họ nhắn một tin: cậu ổn không? Nếu cần tớ có thể giúp. Họ có thể là một người anh em không bao giờ nói lời hoa mỹ, nhưng khi bạn rơi vào đường cùng, họ đến và nói: cứ dựa vào tôi một chút. Những người thật lòng, không cần gọi cũng sẽ tự khắc xuất hiện. Gian nan thử lòng người, người ta vẫn nói: lúc hoạn nạn mới biết ai là bạn, ai là bè. Câu nói ấy chẳng bao giờ sai. Bạn có thể có hàng trăm, hàng nghìn mối quan hệ, nhưng đến khi vấp ngã, số người thực sự ở lại có lẽ chỉ đếm trên đầu ngón tay. Và đó mới là những người đáng trân trọng nhất trong đời. Hãy nhớ lấy đừng buồn vì những kẻ đã rời đi, vì họ vốn dĩ không thuộc về cuộc đời bạn. Đừng trách móc những ai quay lưng, vì nhờ họ bạn mới nhìn thấy được giá trị của những người thật lòng. Giống như vàng phải qua lửa mới biết thật giả, tình người cũng vậy, phải qua khó khăn mới biết ai chân thành. Đừng bao giờ quên những ai đã từng giúp bạn. Nếu có một ngày bạn thành công trở lại, nếu có một ngày bạn đứng vững sau giông bão, xin đừng quên những người đã ở lại cùng bạn khi bạn khổ đau nhất. Đừng quên người đã cho bạn vay tiền khi bạn chật vật. Đừng quên người đã lắng nghe bạn tâm sự khi cả thế giới quay lưng. Đừng quên người đã chìa tay ra khi bạn tưởng chừng như không còn ai bên cạnh. Những người ấy không cần bạn phải báo đáp bằng vật chất, không cần bạn phải nói lời cảm ơn mỗi ngày. Điều duy nhất bạn có thể làm là trân trọng họ, giữ gìn họ, và nếu có thể hãy giúp đỡ lại họ khi họ cũng cần một bờ vai. Bởi vì trong cuộc đời này, tiền bạc có thể kiếm lại, danh vọng có thể xây lại, nhưng một tấm lòng chân thành thì không dễ dàng có được. Khi bạn mất tất cả, người còn ở lại mới là tất cả. Có một câu nói rất hay: giữa biển người mênh mông, ai ở lại khi thuyền bạn sắp chìm, đó mới là tri kỷ. Người đời có thể đến rồi đi, nhưng những ai ở lại mới là những người xứng đáng để bạn trân trọng. Vậy nên khi khó khăn, đừng oán trách số phận, đừng đau buồn vì những kẻ đã rời xa. Hãy nhìn về phía những người còn ở lại, bởi vì họ chính là những người thật lòng với bạn. Tiền bạc là phép thử nhân cách. Tiền không xấu, nó cũng chẳng tốt. Nó chỉ là một tờ giấy được con người gán giá trị. Nhưng kỳ lạ thay, tiền có thể thay đổi một con người, hoặc chính xác hơn, nó bộc lộ con người thật của họ. Lúc nghèo khó, ai cũng có thể tỏ ra khiêm tốn nhún nhường. Nhưng khi có tiền trong tay, cách họ đối xử với người khác mới nói lên tất cả. Có tiền, có quyền lựa chọn cách sống. Người ta thường nói, khi không có tiền, bạn chỉ có thể là chính mình. Nhưng khi có tiền, bạn mới biết mình thực sự là ai. Tiền không chỉ mua được vật chất, mà còn mua được cơ hội thể hiện bản thân. Có người khi giàu có sẽ trở nên kiêu căng, xem thường những ai từng đồng cam cộng khổ. Họ quên đi những bữa cơm đạm bạc, quên đi những ngày tháng vất vả. Có người khi giàu có lại trở nên độ lượng hơn. Họ nhớ về những ai từng giúp đỡ mình. Họ sẵn sàng đưa tay ra với những kẻ khốn khó hơn mình ngày xưa. Cùng một số tiền, nhưng có người dùng nó để làm điều tốt, có người dùng nó để thể hiện quyền lực. Tiền không thay đổi bản chất con người, nó chỉ cho ta thấy bản chất ấy rõ ràng hơn. Cách một người đối xử với bạn khi có tiền sẽ nói lên tất cả. Bạn có từng chứng kiến một người thay đổi hoàn toàn chỉ sau khi kiếm được tiền? Ngày xưa họ có thể là người bạn chân thành cùng bạn chia đôi gói mì, sẵn sàng lắng nghe bạn tâm sự. Nhưng khi có tiền, họ không còn thời gian cho bạn nữa. Họ tìm đến những nơi sang trọng, kết giao với những mối quan hệ hào nhoáng. Bạn trở thành một phần quá khứ mà họ không muốn nhắc đến. Ngược lại, có những người dù giàu hay nghèo vẫn giữ nguyên bản chất của mình. Họ không xem tiền là thứ quyết định giá trị con người,
Họ vẫn trân trọng những tình cảm chân thành, vẫn sống giản dị, vẫn nhớ đến những ai từng bên họ trong lúc gian khó. Cách một người đối xử với bạn khi họ giàu có chính là thước đo chính xác nhất về nhân cách của họ. Tiền chỉ là công cụ, đừng để nó trở thành chủ nhân của bạn. Người khôn ngoan dùng tiền để sống tốt hơn, giúp đỡ nhiều hơn, trải nghiệm nhiều hơn. Người dại dột để tiền biến mình thành nô lệ của ham muốn, của khoe khoang, của ích kỷ. Trong kinh Phật có câu: tiền tài như nước chảy, tâm bất động, thì tiền chỉ là phương tiện. Nhưng nếu tâm tham, tiền sẽ cuốn trôi cả đạo đức. Chúng ta cần tiền để sống, nhưng đừng sống chỉ vì tiền. Tiền có thể mua được căn nhà, nhưng không mua được một mái ấm. Tiền có thể mua được sự chú ý, nhưng không mua được sự tôn trọng. Tiền có thể mua được những lời nói ngọt ngào, nhưng không mua được lòng chân thành. Chỉ khi biết dùng tiền đúng cách, chúng ta mới không để nó làm lu mờ nhân cách. Người có tiền nhưng không có nhân cách rồi cũng mất tất cả. Có tiền mà không có lòng trắc ẩn, tiền rồi cũng chẳng giữ được. Người dùng tiền để khinh thường người khác, một ngày nào đó sẽ bị chính đồng tiền ấy làm cho cô độc. Người dùng tiền để đánh đổi đạo đức, cuối cùng cũng sẽ phải trả giá. Ngược lại, những ai có tiền nhưng vẫn giữ được cái tâm thiện lương, biết chia sẻ, biết trân trọng những người đã từng giúp đỡ mình, họ sẽ càng ngày càng giàu có, không chỉ về vật chất mà còn về tình cảm, về nhân nghĩa. Tiền là phép thử, nhưng lòng người mới là câu trả lời. Bạn có thể kiếm được nhiều tiền, nhưng nhân cách thì không thể mua được. Khi một người giàu lên, hãy quan sát họ, cách họ đối xử với bạn bè cũ, cách họ giúp đỡ hay quay lưng với người từng đồng hành, cách họ xem tiền là công cụ hay là tất cả. Tất cả những điều đó sẽ cho bạn thấy rõ con người họ. Và chính bạn cũng vậy. Dù một ngày nào đó bạn có nhiều tiền đến đâu, hãy nhớ rằng tiền chỉ là phép thử. Lòng người mới là thứ quan trọng nhất. Sự ghen tị luôn ẩn giấu sau những nụ cười giả tạo. Không phải ai cười với bạn cũng thật lòng. Không phải ai chúc mừng bạn cũng mong bạn thành công. Có những người nhìn bạn với ánh mắt trìu mến, nhưng trong lòng lại ghen tị. Có những lời chúc tụng vang lên, nhưng đằng sau đó là sự đố kỵ không thể che giấu. Ghen tị là ngọn lửa âm ỉ trong lòng người. Ghen tị là một loại cảm xúc kỳ lạ. Nó không ồn ào, không công khai, nhưng lại âm thầm len lỏi vào tâm trí con người, khiến họ khó chịu khi thấy người khác hạnh phúc. Người ta có thể giả vờ vui mừng khi bạn thành công, nhưng trong lòng họ có khi lại đang âm thầm mong chờ bạn thất bại. Cũng giống như một bông hoa nở rộ giữa khu vườn. Những bông hoa xung quanh có thể khen ngợi sắc đẹp của nó, nhưng liệu có bao nhiêu bông thật lòng và bao nhiêu bông đang ngầm mong nó ố tàn? Không phải ai cũng vui khi bạn tỏa sáng. Cuộc đời giống như một sân khấu. Khi bạn còn mờ nhạt, chẳng ai quan tâm. Nhưng khi bạn bước lên ánh đèn, có người vỗ tay, có người chỉ chờ bạn vấp ngã. Hãy để ý đến những lời chúc mừng. Một số người thực sự chân thành. Họ vui khi bạn thành công. Họ mong bạn ngày càng tốt hơn. Nhưng cũng có những người chỉ cười ngoài mặt, còn trong lòng thì đầy khó chịu. Người thực sự yêu quý bạn sẽ luôn mong bạn tiến lên. Họ không cần bạn phải thua kém họ để cảm thấy yên tâm. Nhưng kẻ đố kỵ thì khác. Họ chỉ cảm thấy thoải mái khi bạn mãi đứng sau lưng họ. Làm sao để nhận ra một nụ cười giả tạo? Họ sẽ không nói thẳng rằng họ ghen tị với bạn, nhưng bạn có thể cảm nhận được qua ánh mắt, qua cách họ đối xử với bạn. Khi bạn gặp khó khăn, họ không giúp đỡ. Nhưng khi bạn thành công, họ lại bất ngờ xuất hiện, tỏ vẻ thân thiết. Khi bạn chia sẻ niềm vui, họ gượng cười, nhưng trong ánh mắt lại không có chút sự đồng cảm. Họ sẽ khen bạn, nhưng luôn kèm theo một câu gì đó khiến bạn băn khoăn. Cũng may là bạn gặp may thôi, hoặc để xem bạn giữ được bao lâu. Người thực sự vui cho bạn sẽ không nói những lời như vậy. Họ sẽ chân thành, không cần phải che giấu cảm xúc. Đố kỵ chỉ làm con người nhỏ bé hơn. Ghen tị là một cảm xúc tự nhiên, ai cũng từng trải qua. Nhưng có người chọn để nó kiểm soát mình, có người học cách vượt qua. Người thông minh biết rằng ánh sáng của người khác không làm mình lu mờ. Người trưởng thành hiểu rằng so sánh với người khác chỉ làm tâm mình thêm bất an. Phật dạy, lòng đố kỵ là ngọn lửa thiêu rụi hạnh phúc của chính mình. Bạn không thể ngăn người khác ghen tị với bạn, nhưng bạn có thể học cách
Đừng để sự đố kỵ của họ làm ảnh hưởng đến mình. Sống là để tiến về phía trước, không phải để lo sợ ánh mắt của kẻ khác. Thay vì bận tâm ai đang ghen tị với bạn, hãy tập trung sống tốt hơn mỗi ngày. Bạn không cần phải làm hài lòng những người không thật lòng với bạn. Bạn cũng không cần phải kìm hãm mình chỉ để ai đó cảm thấy dễ chịu hơn. Hãy cứ sống rực rỡ như một bông hoa giữa trời. Những người yêu hoa sẽ trân trọng nó. Còn những ai ghen ghét, họ cũng chẳng thể làm gì ngoài việc đứng đó và nhìn bạn tỏa sáng. 5. Người hay nói xấu kẻ khác, sớm muộn cũng sẽ nói xấu bạn. Có những người trước mặt bạn thì cười, nhưng sau lưng người khác lại thì thầm những lời cay độc. Có những người hôm nay nói xấu người này, ngày mai lại chê bai người khác. Bạn nghĩ rằng mình là ngoại lệ. Không đâu. Một ngày nào đó, bạn cũng sẽ trở thành chủ đề trong câu chuyện của họ. Lời nói là con dao hai lưỡi. Lời nói là thứ dễ làm tổn thương con người nhất. Nó không nhìn thấy được, không chạm vào được, nhưng lại có thể cứa vào lòng người sâu hơn cả lưỡi dao sắc bén. Khi ai đó đến với bạn mang theo những câu chuyện đầy phán xét, đầy bôi nhọ về người khác, đừng vội tin tưởng. Hôm nay họ nói với bạn, ngày mai họ cũng có thể nói về bạn với một người khác. Người thích nói xấu là người không biết giữ bí mật. Người thích bới móc lỗi lầm của kẻ khác, sớm muộn cũng sẽ bới móc lỗi lầm của bạn. Họ giống như một chiếc lá vàng rụng xuống dòng nước, bị cuốn đi bởi dòng chảy của những câu chuyện thị phi, không có điểm dừng. Đừng để câu chuyện của bạn trở thành chuyện của thiên hạ. Có những điều chỉ nên giữ trong lòng. Có những nỗi niềm không cần phải giải bày với tất cả mọi người. Nhìn thấy ai đó hay phán xét người khác, bạn nên thận trọng, vì họ không chỉ nói về người khác mà còn quan sát bạn, chờ đợi một lúc nào đó để biến câu chuyện của bạn thành đề tài cho thiên hạ bàn tán. Người khôn ngoan không vội tin những lời thì thầm sau lưng kẻ khác. Người hiểu đời không dễ dàng mở lòng với những kẻ chuyên đi bới móc chuyện thiên hạ. Bởi vì một ngày nào đó, khi bạn không còn ở đó, họ sẽ dùng chính những câu chữ đó để nói về bạn. Bụi đời, ai cũng có, nhưng không phải ai cũng rắc lên người khác. Không ai là hoàn hảo, ai cũng có những lỗi lầm, những phút giây lầm lỡ trong đời. Nhưng người tử tế không lấy sai lầm của người khác để làm trò tiêu khiển. Người thích nói xấu giống như kẻ đi đường, lúc nào cũng rắc bụi bẩn lên người khác để che giấu đi sự không sạch sẽ của chính mình. Còn người hiểu chuyện sẽ chọn cách im lặng, bởi họ biết rằng hôm nay cười cợt lỗi lầm của kẻ khác, ngày mai chính mình cũng có thể vấp ngã. Chọn bạn mà chơi, chọn người mà tin. Trong cuộc sống, có những người bên ta khi vui, nhưng rời xa khi ta gặp khó khăn. Có những người hôm nay thân thiết, nhưng ngày mai lại trở thành người xa lạ. Hãy quan sát cách một người nói về kẻ khác để biết họ là người thế nào. Người thích nói xấu một người, rồi sẽ thích nói xấu nhiều người. Và khi không còn ai để họ nói xấu, họ sẽ nói về bạn. Đừng để mình trở thành nạn nhân của những lời đàm tiếu. Đừng để lòng tốt của mình đặt nhầm chỗ. Bởi vì một khi đã bước vào câu chuyện của họ, bạn không thể nào thoát ra. 6. Khoảng cách xa nhất không phải địa lý mà là lòng người. Có những người ở ngay cạnh bên, nhưng tâm hồn lại cách xa vạn dặm. Có những người dù xa cách ngàn trùng, nhưng vẫn luôn hiện diện trong từng suy nghĩ, từng cảm xúc. Khoảng cách giữa con người với con người chưa bao giờ được đo bằng địa lý. Nó được đo bằng sự thấu hiểu, bằng lòng chân thành, bằng sự kết nối vô hình giữa hai tâm hồn. Gần mà xa, xa mà gần. Có những mối quan hệ dù ngày ngày chạm mặt nhưng lại chẳng có gì để nói với nhau. Ánh mắt lướt qua nhau hờ hững, câu chuyện chỉ còn là những lời xã giao nhạt nhẽo. Sống cùng một mái nhà, ngồi chung một bàn tiệc, nhưng lòng người đã chẳng còn thuộc về nhau. Lại có những người dù cách nhau cả một đại dương, nhưng chỉ cần một dòng tin nhắn, một cuộc gọi vội vàng cũng đủ để sưởi ấm trái tim. Lâu ngày không gặp nhưng vẫn nhớ rõ thói quen, sở thích của nhau. Không cần nói quá nhiều nhưng vẫn hiểu đối phương đang vui hay buồn. Có những người từng rất thân nhưng rồi lại hóa xa lạ. Cũng có những người không thường xuyên bên nhau nhưng mãi mãi không xa cách. Khoảng cách không giết chết một mối quan hệ, nhưng vô tâm thì có. Nhiều người vẫn nghĩ gặp nhau thường xuyên là dấu hiệu của một mối quan hệ bền chặt. Nhưng thật ra sự bền chặt nằm ở mức độ quan tâm, không phải tần suất gặp gỡ. Một người luôn hỏi han bạn dù bận rộn
đáng trân trọng hơn một người ở cạnh mà chẳng bao giờ lắng nghe. Một người dù ít xuất hiện, nhưng khi bạn cần, họ luôn có mặt, đáng quý hơn một người lúc nào cũng kề bên, nhưng lại hờ hững. Khoảng cách thực sự không phải là số km, mà là sự vô tâm. Khi đã không còn để tâm đến nhau, dù có đứng cạnh cũng như hai kẻ xa lạ. Tình cảm thật sự không cần giữ, chỉ cần đủ chân thành. Người muốn đi có níu cũng không giữ được. Người muốn ở lại, dù xa cách mấy cũng tìm cách trở về. Quan hệ con người giống như một sợi dây vô hình, càng siết chặt càng dễ đứt, càng gượng ép càng dễ lỏng lẻo. Sự kết nối bền vững không nằm ở việc cố giữ một người ở bên cạnh, mà nằm ở sự chân thành giữa hai phía. Người thật lòng với bạn, dù ở xa cũng luôn hướng về bạn. Người đã cạn tình, dù ngay trước mặt cũng chỉ như cơn gió thoảng qua. Hãy trân trọng những người luôn nhớ đến bạn, ngay cả khi họ không ở gần. Trên đời này, không phải ai cũng có đủ kiên nhẫn để giữ một mối quan hệ dài lâu. Không phải ai cũng có đủ chân thành để luôn nghĩ về bạn, ngay cả khi không có lý do gì để làm vậy. Những người dù ít gặp nhưng vẫn nhớ đến bạn, hãy trân trọng. Những người không hay hỏi han nhưng vẫn luôn âm thầm quan tâm, đừng để mất đi. Cuối cùng, một mối quan hệ bền vững không nằm ở số lần gặp mặt, mà nằm ở việc dù ở bất cứ đâu, trong lòng vẫn có nhau. 7. Đừng đánh giá ai qua vẻ bề ngoài. Một người ăn mặc sang trọng chưa chắc đã giàu có. Một người giản dị chưa chắc đã tầm thường. Vẻ ngoài chỉ là tấm áo khoác lên con người, nhưng bản chất thật mới là thứ định nghĩa họ. Chiếc áo không làm nên thầy tu. Người ta thường bị vẻ bề ngoài đánh lừa. Nhìn một kẻ khoác lên mình bộ vest đắt tiền, họ nghĩ đó là người thành đạt. Nhìn một người đi đôi dép cũ kỹ, họ lướt qua mà chẳng buồn để tâm. Nhưng giàu có hay nghèo khó không thể nhìn bằng mắt. Sự tử tế, lòng nhân hậu không thể đo bằng quần áo, xe cộ hay địa vị xã hội. Có những người luôn xuất hiện hào nhoáng, nhưng tâm hồn rỗng tuếch. Họ thích khoe khoang, thích phô trương, nhưng lại sống hời hợt, lạnh lùng với người khác. Lại có những người ăn mặc giản dị, nhưng trong lòng đầy những điều tốt đẹp. Họ âm thầm giúp đỡ người khác, không cần ai biết đến, không cần được tung hô. Những con người vĩ đại nhất thường khiêm nhường đến mức bạn không nhận ra. Nhân phẩm không thể đo bằng thứ bên ngoài. Người thực sự có đạo đức không nằm ở lời nói hoa mỹ, mà ở cách họ đối xử với những người yếu thế hơn mình. Một người đối đãi với kẻ nghèo khó bằng sự tôn trọng, đó mới là phẩm hạnh đáng quý. Một người giàu có nhưng khinh thường người khác chỉ là kẻ nghèo nàn trong tâm hồn. Có tiền chưa chắc đã sang, nghèo khó chưa chắc đã hèn. Sự sang trọng nằm trong cách sống, cách cư xử với đời. Một người có thể không có gì trong tay, nhưng nếu có nhân cách cao đẹp, họ vẫn đáng được kính trọng. Ngược lại, một người dù có quyền lực nhưng sống ích kỷ tàn nhẫn cũng chẳng hơn gì kẻ thấp hèn. Những thứ hào nhoáng bên ngoài chỉ là lớp vỏ sớm muộn cũng phai mờ theo thời gian. Thứ quý giá nhất của một con người không thể nhìn thấy bằng mắt. Trái tim lương thiện không nằm ở bộ quần áo đẹp. Nhân phẩm cao quý không nằm ở chiếc xe sang trọng. Sự chân thành, lòng bao dung là những thứ không thể phô trương, cũng không thể giả vờ. Muốn biết một người có tốt hay không, hãy nhìn vào cách họ đối xử với những người không thể mang lại lợi ích cho họ. Người thực sự tốt, dù là ai, ở đâu cũng luôn đối xử với người khác bằng lòng chân thành. Vẻ ngoài có thể lừa dối, nhưng nhân cách thì không. Có những người trông tưởng hiền lành, nhưng lòng dạ thâm sâu. Có những người nhìn có vẻ cọc cằn, nhưng bên trong lại đầy lòng trắc ẩn. Đừng vội đánh giá ai chỉ qua cái nhìn đầu tiên. Hãy để thời gian chứng minh con người thật của họ. Bởi lẽ vẻ ngoài có thể thay đổi, nhưng nhân cách thì không. Cuối cùng, điều đáng giá nhất trong một con người không phải thứ mà mắt có thể nhìn thấy, mà là thứ chỉ có thể cảm nhận bằng trái tim. 8. Lời nói lúc say, hành động lúc giận là thật lòng nhất. Có những lời không dám nói lúc tỉnh, nhưng lại buột miệng khi say. Có những cảm xúc bị che giấu suốt bao lâu, nhưng bùng lên khi tức giận. Người ta thường sống với những chiếc mặt nạ. Ban ngày họ cư xử theo chuẩn mực, nói những lời cần nói, làm những việc nên làm. Nhưng đến khi men rượu làm mờ lý trí, khi cơn giận cuốn đi sự kiềm chế, con người thật của họ mới hiện ra. Rượu là tấm gương phản chiếu lòng người. Người say không giỏi nói dối. Họ không còn giữ ý,
không còn che đậy. Những lời họ nói ra lúc ấy, dù là yêu thương hay oán hận, đều xuất phát từ nơi sâu thẳm trong tim. Có người khi tỉnh táo luôn lạnh lùng xa cách, nhưng khi say họ bỗng nhớ đến ai đó, gọi tên ai đó, nói những lời mà bình thường chẳng bao giờ dám thổ lộ. Đó là vì trong lòng họ vẫn còn một góc dành cho người ấy, chỉ là không dám đối diện. Lại có người khi tỉnh nói những lời ngọt ngào tử tế, nhưng khi men say tràn ngập, họ thốt ra những lời cay nghiệt, chua chát. Đó mới là cảm xúc thật sự họ giấu kín bấy lâu. Rượu không khiến ai thay đổi, nó chỉ làm lộ ra con người thật của họ. Cơn giận là phép thử nhân cách. Người tức giận không giỏi che giấu. Khi cảm xúc dâng trào, lý trí bị đẩy lùi, họ để lộ bản chất thực sự của mình. Có người khi nóng giận, họ chỉ im lặng chọn cách rời đi, vì họ hiểu lời nói lúc này chẳng khác gì một lưỡi dao, có thể làm tổn thương người khác lẫn chính mình. Đó là người có tu dưỡng. Lại có người khi giận liền vung tay, buông lời cay độc, sẵn sàng làm tổn thương người trước mặt. Họ nói đó chỉ là trong lúc nóng giận, nhưng thật ra đó mới là những điều họ đã nghĩ từ lâu, chỉ là chưa có cơ hội để nói ra. Cơn giận giống như một ngọn lửa đốt trụi lớp mặt nạ mà con người khoác lên mình. Lời nói lúc say, hành động lúc giận là thước đo lòng người. Muốn biết một người có thực sự quan tâm đến bạn không? Hãy xem họ nhắc đến ai khi say. Muốn biết một người có bao nhiêu tôn trọng dành cho bạn, hãy nhìn cách họ đối xử với bạn khi giận dữ. Có người khi say vẫn giữ sự điềm đạm, khi tức giận vẫn không làm tổn thương người khác. Đó là người có tâm hồn cao đẹp. Lại có người khi say chỉ toàn lời dối trá, khi giận liền trút cơn tức lên kẻ yếu thế hơn. Đó là người mà bạn nên tránh xa. Lòng người sâu như đáy biển, có những điều không thể nhìn thấy bằng mắt, nhưng nếu bạn đủ tinh tế, bạn sẽ nhận ra tất cả qua cách họ hành xử trong hai thời điểm này, lúc say và lúc giận. Chính người hay khoe khoang thường không có gì nhiều để giữ. Người ta chỉ khoe khi họ sợ mất, chỉ phô trương khi họ chưa thực sự sở hữu. Người càng bất an bên trong, càng tìm cách tạo vỏ bọc rực rỡ bên ngoài. Người càng trống rỗng trong tâm hồn, càng cố lấp đầy khoảng trống đó bằng những lời hoa mỹ. Kẻ mạnh không cần chứng minh, người giàu không cần khoe mẽ. Những dòng sông sâu không bao giờ ồn ào, những bậc trí tuệ hiếm khi khoe khoang. Người thực sự giàu có không cần mang tiền ra chứng tỏ, bởi vì họ hiểu giá trị không nằm ở số tài sản khoe trên mạng, mà ở sự bình an trong lòng. Người thực sự mạnh mẽ không cần lúc nào cũng thể hiện quyền lực, bởi vì họ biết quyền lực thật sự không đến từ những lời khoác lác, mà từ sự điềm tĩnh và kiên định. Chỉ có người tự ti mới khoe khoang. Con chim không cần phải hót thật to để chứng minh nó biết bay. Người có nội tâm vững vàng không cần kể lể để khẳng định bản thân. Người càng thiếu tự tin, càng muốn tỏ ra mình hơn người khác. Họ dùng vật chất, danh tiếng để lấp đầy nỗi sợ hãi về sự tầm thường của mình. Nhưng thật ra điều họ lo sợ nhất chính là khi không có những thứ đó, họ chẳng còn gì cả. Người hiểu rõ giá trị của mình sẽ không vội khoe ra với thiên hạ, bởi họ biết cái đáng giá nhất không cần phải phô trương. Giá trị thật không nằm ở lời nói, mà ở cách sống. Một viên ngọc quý không cần ánh sáng loè loẹt để tỏa sáng. Một bậc hiền nhân không cần khoác lên mình những danh hiệu hào nhoáng để được tôn trọng. Người đáng kính là người không cần ai phải ca tụng. Người thực sự giàu có là người không bị vật chất điều khiển. Khi bạn có giá trị thật sự, thế gian tự khắc sẽ nhận ra. Không cần phải nói, không cần phải khoe. Mọi thứ trên đời đều có lý do của nó. Không ai xuất hiện trong cuộc đời bạn một cách vô nghĩa. Mỗi người đến mỗi người đi đều để lại một dấu ấn. Có người mang đến niềm vui, có người đem đến nỗi đau. Có người ở lại thật lâu, có người chỉ lướt qua như một cơn gió. Nhưng tất cả đều có lý do. Người đến để dạy bạn điều gì đó. Có những người bước vào cuộc đời ta như ánh mặt trời rực rỡ. Họ mang đến tình yêu, sự ấm áp, những tháng ngày hạnh phúc. Họ khiến ta tin vào những điều đẹp đẽ. Nhưng cũng có người đến với vai trò của một cơn bão. Họ khiến ta tổn thương, rời xa ta trong nước mắt. Nhưng chính họ lại dạy ta cách mạnh mẽ, cách đứng dậy sau vấp ngã. Không ai vô tình xuất hiện. Họ đến để dạy ta một bài học, dù là dịu dàng hay đau đớn. Người rời đi khi vai trò của họ đã hoàn thành. Không ai có thể ở bên ta mãi mãi.
ngay cả những người quan trọng nhất cũng có lúc phải rời đi. Có người đi vì duyên phận đã hết, có người đi vì họ có con đường riêng cần bước tiếp. Đừng oán trách, đừng níu kéo, bởi nếu họ thuộc về ta, họ sẽ không ra đi. Nếu họ đã rời đi, nghĩa là vai trò của họ trong cuộc đời ta đã kết thúc. Như một cuốn sách có chương mở ra, có chương phải khép lại. Cố chấp chỉ khiến ta đau lòng. Hãy trân trọng những gì còn lại và bước tiếp. Mọi cuộc gặp gỡ đều có ý nghĩa, dù ngắn ngủi hay dài lâu, dù hạnh phúc hay đau thương. Hãy biết ơn những ai từng đến. Hãy mỉm cười với những ai đã đi. Cuộc đời là một dòng chảy, những gì cần đến sẽ đến, những gì cần đi, hãy để nó đi. An nhiên chấp nhận và tiếp tục hành trình của mình. Nhìn thấu sự đời không có nghĩa là trở nên lạnh lùng hay mất niềm tin vào con người. Ngược lại, đó là sự trưởng thành. Bạn hiểu rằng không phải ai cũng xấu, nhưng cũng không phải ai cũng tốt. Không phải lời nào cũng đáng tin, nhưng cũng không phải ai nói dối cũng vô tâm. Thế gian này muôn màu muôn vẻ. Mỗi người có một câu chuyện riêng, một góc nhìn riêng. Có người tốt với bạn, nhưng không có nghĩa là tốt với tất cả. Có người làm tổn thương bạn, nhưng cũng không có nghĩa họ là kẻ xấu. Mọi thứ đều có lý do. Sống tử tế, nhưng đừng ngây thơ. Làm người tốt không có nghĩa là để người khác lợi dụng. Lòng tốt cần có trí tuệ. Tình cảm cần có giới hạn. Hãy giúp đỡ khi có thể, nhưng đừng quên bảo vệ chính mình. Hãy chân thành, nhưng đừng để sự chân thành biến thành một món nợ mà người khác coi là hiển nhiên. Tử tế là một lựa chọn, không phải là nghĩa vụ. Bạn không cần phải làm hài lòng tất cả. Giữ lòng bình thản trước mọi đổi thay. Cuộc sống vốn vô thường, người đến người đi duyên hợp duyên tam. Hôm nay có thể là nụ cười, ngày mai có thể là nước mắt. Nhưng điều quan trọng nhất không phải là những gì xảy ra, mà là cách bạn đón nhận chúng. Giữ tâm an nhiên giữa những biến động. Không mừng quá khi được, không đau quá khi mất. Không mong cầu quá nhiều, cũng không oán trách quá lâu. Cứ như vậy từng ngày trôi qua, nhẹ nhàng mà sống. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi và đồng hành cùng Cổ Nhân Xưa. Mỗi một lượt xem, mỗi một lời bình luận, mỗi một chia sẻ của quý vị chính là động lực để chúng tôi tiếp tục lan tỏa những giá trị sâu sắc từ triết lý nhân sinh, đạo lý làm người và tư tưởng minh triết của người xưa. Trong dòng chảy vội vã của cuộc sống hiện đại, đôi khi ta cần dừng lại một chút, lắng nghe những bài học cũ mà chưa bao giờ mất đi giá trị. Cổ Nhân Xưa mong rằng mỗi câu chuyện, mỗi triết lý mà chúng tôi gửi đến sẽ giúp quý vị tìm được sự bình an trong tâm, mở ra những góc nhìn mới về cuộc đời. Hãy tiếp tục đồng hành cùng Cổ Nhân Xưa, lắng nghe, chiêm nghiệm và ứng dụng những giá trị ấy vào cuộc sống. Nếu thấy nội dung ý nghĩa, đừng quên chia sẻ đến những người xung quanh để ánh sáng trí tuệ lan tỏa rộng hơn. Kính chúc quý vị luôn an nhiên, mạnh khỏe và bình an.